first compartment, we have to ask the patient to like this way, okay? So we'll just go here, there, and then you can see the two tendon here. Can you check it here? Can you see these two tendon? So this is APL and EPB, okay? Abductor pollicis longus and extensor pollicis brevis, okay? Và để qua cái khoang số 1 thì chúng ta cho bệnh nhân xoay cái tay như thể trung gian thế này, đặt câu do như thế các bạn thấy hai cái gân dài ngón cái dài, gân dùi ngón cái ngắn. Okay, so first this is why important because there can be some tendinosis in this compartment, and we call it decurving tenosynovitis. So that we have to see in this region. And many times what happens that there can be some separation or between the two tendons. So here we can see that they are not approximately, so there is some separation between the two. So that's why important. Okay. And second thing is that we can see some these very superficial the branches of the radial nerve which can go over this first compartment. So that's the important. So when you are injecting, you are doing intervention in tenosynovitis, you must look for this branch. Okay. Thì cái quan trọng mà con nó chỉ để các bạn thấy là cái nhận của cái dây thần kinh quay, nóng của dây thần kinh quay, nó chạy bọc phía trước của cái khoang số 1 ấy, cái cấu trúc giảm ấm này. Thì khi mà các bạn làm can thiệp trên cổ tim đô thì các bạn phải tránh cái chỗ này ra. Thì các bạn thấy trong cái khoang số 1 có hai cái gân dùi một cái ngắn, một cái một cái dài và giữa thì nó có cái khoảng cách giữa hai cái gân này. And if you want to see, this is the short axis. If you want to see the long axis, you can see tendon here. This is long axis tendon. Và xoay dọc là thế này, cái dọc của gân. This one. So now we have seen the first compartment. This is the second compartment. Now we have just come again to the listed tubercle here. So this is the second compartment here, and this will be third. We just go up and see. We're just going up. And if you can see here, this muscles and tendon coming from the other side towards the first compartment. So this is called as the proximal intersection. Thì khi các bạn sẵn quay trở lại cái khoang số 2, các bạn kéo lâu dài lên trên, các bạn thấy cái gân cơ dùi cổ tay quay dài và dàn ngón tay ngắn, dàn ngón tay dài và dùi cổ tay ngắn ở cái khoang số 1 nó chạy từ phía trong ra phía ngoài. Và nó bắt qua cái gân của khoang số 2 phía dưới, để gọi là cái chỗ giao nhau. Thì có hai chỗ giao nhau, nên cái chỗ giao nhau đầu tiên này có cái hội chứng là nó giao nhau của cái gân như mà mình còn nói đấy. So we just go on proximally. If you can check from, this is the first compartment, but it is going and crossing the second compartment. Okay, now can you see here? It's going this side. So this is so why it's important? Because it's called a proximal intersection syndrome. So there is a mechanical changes and there can be tenosynovitis in this location. So you can inject here of any steroid here in painful condition. Trong trường hợp người có hội chứng giao nhau đấy, một số người cử động nhiều rồi bị chèn ép thì các bạn có thể tiêm corticoid vào cái vị trí đấy. Okay, so now then we come to again to the listed tubercle. This is the bony landmark. You always come towards this one. If you are just forgotten which compartment you are going, just come again to listed tubercle and then move. Quay trở lại cái list cái full list để xác định. Okay, so now we have seen this is second. This is listed tubercle again. You can identify from everywhere, like you can see. And this is 3. And now is the fourth compartment. That's the extensor digitorum. And if you just see, this is the fifth compartment here. Okay, another tendon. This is called the extensor digitorum minimi. Và vào trong của list là khoang số 3, rồi khoang số 4, cái chỗ chỉ là khoang số 5 này thôi. Thì gọi là cái khoang dùi, khoang úp. And if you just see here, this is the ulna here, and this is the radius. So this is the radio-ulnar joint. Okay. Đó là cái khép khớp quay trụ xa mặt sau. So the extensor digitorum minimi is just overlying the joint. Okay, radio-ulnar joint. Here, so you can identify this one. Cái gân dùi here, this one. Số 5 là nằm ngay về trên cái khớp. Then we have to go with the sixth compartment. Then we will just ask the volunteer or patient to like this way, okay? And see here. Bây giờ coi khoang số 6 để cho bệnh nhân xoay từ cái mặt trụ lên tí, và đặt cái đầu giò ngay trên cái vòng trong trụ các bạn thấy cái khoang số 6. So this is the extensor
which tendon lies in the sixth compartment? Anybody listen to Dr. Thao? Thầy hỏi là con số 6 là chữ cái gì? Extensor? ECF. Is extensor carpi? Extensor. Ulnaris. Okay? Yeah, another. So it's the most ulnar. This is ulnar side and this is radial side. So most one is the extensor carpi ulnaris. Okay? Đuôi bộ thạch trụ. Yeah. So you can see again here, and here this is the tendon which are usually affected by the tendinosis here. So I can see here. Do you have any problem here in this thing? Anh còn điều chỉnh cái của mọi người còn phải đóng nữa không? Còn đóng không? Yeah. So sometimes you can see here, but it's not clinically significant. So we can just leave it. But in patients where there's a problem in moving the little finger, you just check whether the tenosynovitis is there or not. Thì cái gắn số 6 này nó hay bị viêm, bị các thứ. Thì nếu như các bạn thấy có tù dịch, thay đổi tín hiệu, cái gắn phù nề vân vân thì họ sẽ thấy bệnh nhân có rối loạn cái cử động rồi có cái triệu chứng gì không? Okay, so we have seen the first compartment, we have seen second, we have seen third, then fourth, fifth, and the sixth. Okay. Yeah. Just before going to the ventral aspect, we want to see the ligament, which is called the scapholingular ligament. So first we have to identify. Again, we have to come to listed tubercle here, and so this is the part of radius. Okay, we are just going inferiorly towards the finger side, and just check it. So this is now scaphoid. Okay, and this is the lunate. And this is the ligament. If you can see here, this ligament deeper to the tendon. Okay, and so this is the small ligament. If you see this ligament here, can you see from there? Các bạn có thể cái dây chằng được không? Thì từ cái phủ lister các bạn chỉ cần kéo nó do xuống một chút, là các bạn sẽ thấy là xương thuyền, cái này xương nguyệt, và cái dây chằng này là cái dây chằng thuyền nguyệt, số 6 dây thuyền nguyệt. Yeah, the two bony landmark. Can you see here? This is scaphoid and this is lunate. So any ligament which connect the scaphoid to the lunate is a scapholunate ligament. Okay. Dây See chằng here? thuyền nguyệt. So now we completed on the dorsal aspect. Now we'll go towards the ventral aspect. Bây giờ ta có cái mặt trước, mặt lòng bàn tay. One thing you can see from here also is the dorsal basis of the joint. So we see here from this is the radial aspect and then the other carpal bone. And these are the rhesus we must look for in cases of rheumatoid arthritis. So most of the rheumatoid arthritis, they can involve the synovitis here, joint effusion in all rhesus. So radio and then the luno and capitate joints. Okay? You can see that these are all rhesus where you can see the fluid and the synovitis in this location. Các bạn đặt dọc các bạn thấy cái khớp giữa cái xương quay với cả cái xương cổ tay, thì chỗ này chúng ta có thể xác định được những có dịch hay là có viêm bao hoặc dịch không? And you can move from the radial aspect to the ulnar aspect. Like here, if you see probe here, then I'm going from moving to the radial to the ulnar aspect. So these are the diseases. All diseases you must look for in cases of the all kind of arthritis, rheumatoid or any synovial pathology. And these are all diseases you must look for here. But this is the normal here, so we are not seeing any synovitis. In cases of joint effusion synovitis, we can see here. Okay, so this is the important. Các bạn đặt do dọc các bạn kéo ra ngoài vào trong rồi các bạn qua cả khớp cổ bàn tay xem thử là có tù dịch hay là dây bao bằng dịch không. Bây giờ chúng ta qua thì mặt trước. Now we will go to the ventral aspect. We have seen the dorsal aspect. Now we'll see the tendon and the ventral aspect and the nerves. Bây giờ ta qua phía trước và chúng ta qua cả gân gấp và cái dây thần kinh. So first we have to identify the carpal tunnel. Okay. So carpal tunnel actually has a attachment. So it has attachment like the proximal attachment and the dorsal aspect. Proximal attachment from the scaphoid to the pisiform. So you just see the proximal component here. Chúng đầu tiên chúng ta xác định cái ống cổ tay để xác định cái dây chằng cổ tay. Cái dây cổ tay trên nó bám từ phía ngoài vào trong và từ trên xuống dưới. Cái đoạn gân nó bám từ cái xương thuyền qua xương đầu. Các bạn thấy cái dây cổ tay trên đây. Okay, so can you see this linear hypoechoic structure here?
Là cái đường đen này đó. Going from the scaphoid to the pisiform here, this is pisiform, and this is the whole carpal tunnel. And what we can see is this is the median nerve. Đó là dây chằng thân kinh dừa, các bạn thấy thân kinh dừa. Cái dây chằng cổ tay nó chạy đen, nó chạy từ phía ngoài vào trong, đây là xương đầu, đấy, chạy qua thế này. Đó. Còn cái thân kinh dừa là cái chỗ đen đen này. Đó. And what we can see here, all the flexor tendon, flexor superficial, flexor digital profundus, and the flexor carpi radialis. So this is the 9 tendon, okay? 4 superficial, 4 deeper, and 1 is flexor carpi radialis. Thế trong đầu cổ tay nó có 9 cái gân như hồi này nói, 8 cái gân gấp ngón, các ngón, và trong đó có 4 cái gân gấp nông, 4 gấp sâu, và cái gân gấp là cổ cái quai. And here, if you in this same section, you can see this is the Goyens canal, where we have the ulnar artery and ulnar nerve. Okay, so I'll show you again here. Cái góc này chính là cái cánh quy dòng, chúng ta thấy cái động mạch trụ và cái thân trụ. Cái hồi bên nói là cái ống quy dòng nó nằm ngay phía trên của cái dây chằng ngang, cái dây chằng ngang là nó phủ cái ống cổ tay, thì dây chằng ngang lại là cái nền của cái ống quy dòng. Can you put it together? Đó là cái động mạch trụ, bên cạnh đó là cái thân nhân trụ. So you can see this is the ulnar artery, and adjacent to it is the ulnar nerve. Okay, so we just check it to any kind of the pathology here which can compress the ulnar nerve, and it's called a Goyens canal syndrome. Và tất cả những cái cấu trúc đau nó chen ở chỗ này thì nó gây nên hội chứng quy dòng. So again, we just want to check it again. So if you see here, yes. So again, we are just going up to see the median nerve. Okay, so this median nerve, can you differentiate the nerve with the tendons? So this is a more hypoechoic and more like this is less compact. Okay, so that these are tendons which are more compact here. So sometimes you face difficulty in identification of the median nerve with the tendon. So this is one thing which you can say, we can see this is more hypoechoic and shows the honeycomb appearance. Bây giờ chúng ta đi lên trên, đi dọc theo cái dây thần kinh dừa, chúng ta thấy dây thần kinh dừa là cái cấu trúc giảm âm hơn so với các cái gân, mà nó còn ít đặc hơn các cái gân. Các cái gân thì cấu trúc nó đặc, rất cái dày, có cản âm, còn thì dây thần kinh thì nó lỏng, cảm giác nó nghĩa là nó cũng chặt và nó giảm âm hơn. Và nó giống như là cái hình ảnh của cái tổ ong vậy. Can you see again here? So this is like hypoechoic structures here, so it's more making up honeycomb appearance. So that's why it's very typical of any peripheral nerve, and you can see easily identification. So you can now differentiate the nerve with the tendon here. These are the tendons, and this is the nerve. Okay. Phân biệt được đâu là thần kinh, đâu là gân, cái hình ảnh nó khác nhau. Gân thì nó giảm âm hơn, hình tổ ong. Thần kinh thì nó giảm âm hơn bình thường. Even you can see the nerve in the long axis also. Okay, so I'm just making. You can see here. Sẽ dọc lại các bạn thấy cái chiều dọc của cái dây thần kinh dừa. So this is nerve. Okay, and these are the tendon. Okay. Ở trên là thần kinh, phía dưới là gân. Cái độ hồi âm nó cũng khác nhau. So these tendons are more echogenic, and this is more hypoechoic. Okay. Thần kinh thì nó giảm âm hơn, gân thì nó tăng âm hơn. So for the pathology like carpal tunnel syndrome, what we usually do to see the nerve thickening. So if nerve thickening is, we take usually volume, so it's more than 10 to 12 millimeter square, then we call it a carpal tunnel syndrome. Trong cái hội chứng ống cổ tay chúng ta đo cái thiệt diện của cái dây thần kinh dừa trong cái ống cổ tay, và là cái thiệt diện ngang của nó mà trên 10,2 cm vuông là có cái chẩn đoán thì hội chứng ống cổ tay. So we measure in the carpal tunnel here. So you just measure here this whole median nerve, and it should not be more than 12 millimeters. Okay. So that's why we have, but obviously it's a clinical problem, but radiological people, they can also give some clue about it, the carpal tunnel. Okay. So now we'll just see the proximal portion. We just want to see the distal portion of the carpal tunnel,
And see here, this is the distal portion here again. So initially this is the proximal portion. Now we are going to the distal portion here. Bây giờ ta đi ra ngoài vi, cũng là cổ tay nhưng cái còn xa. Okay. So again, you can see this tendon. Can you identify this tendon? This tendon is a flexor carpi radialis. Okay. Gắn gấp cổ tay quay. And this is the pollicis. Okay. Gắn gấp một cái. You just ask the patient to move this one and then check it. Can you see the movement of the? Các bạn thấy cái bàn này đang tự động cái ngón cái, thấy cái gắn là nó chuyển động. Thì để có một chắc lên rõ đây gắn chi các bạn cho tự động các cái ngón thì thấy thì gắn tới nó thay đổi. So now and then if you want to see the movement of the other tendon, here just ask to move. Bây giờ bạn đang tự động các cái ngón, thì các bạn thấy các cái gắn gấp các ngón là tự động trong một tay này. These tendons are moving. So this is the flexor carpi, the flexor distal profundus and superficialis. Okay. Cả gấp ngón tay nông và gắn gấp ngón tay sâu. And so this now you can identify all the tendons. Again, you just see again. This is the Guy's canal here. This is the nerve, ulnar artery, and ulnar nerve. Okay. If you want to make it like more distally, you just check it the division of the ulnar nerve into the superficial and the deep branch which goes along the Và là cái cạnh quy dông các bạn theo nó ra phía xa các bạn thấy cái thần kinh trùng nó chia là hai, nhận nông và nhận sâu. And then similar way, if you want to see any kind of the synovitis here, like we have seen the distal aspect. So again, these are the rhesus in the proximal ventral aspect. So again, it's the radio, lunate, and capitate rhesus, and we are just to check it any kind of synovitis and effusion in these places. Và các bạn các dọc có thể tập quay thuyền và cả người quay là các bạn thấy cái này là các dọc. Nếu như có viêm có tụ dịch thì chúng ta sẽ thấy cái này là các. Okay, so that's it's a more of basic thing which we have seen again. We have seen the dorsal aspect of wrist, all the compartment of a tendon. Then we have seen the radial nerve here in over the first compartment. Then we have seen the carpal tunnel, and then we have seen the Guy's canal here. Then we have seen all the tendon, flexor carpi radialis, flexor pollicis longus, and the joint rhesus in the palmar aspect as well as in the dorsal aspect. Như vậy chúng ta khảo sát cái toàn bộ về những cái phần cơ bản của cổ tay, bao gồm cả cái gân dùi, cả cái gân khớp, gân huy dong, ống cổ tay, rồi cả cái gân gấp, các ngón gân gấp cổ tay quay, gân gấp ngón cái dài, rồi đánh giá thần kinh quay, thần kinh dựa, rồi đánh giá các cái khớp quay, khớp cổ tay quay, rồi khớp cổ tay và các cái bàn ngón. One thing I just want to show you again. So we'll just go to the lister tubercle. So don't forget the lister tubercle, okay, in the wrist. Rồi quay lại cái cú lister, siêu âm cổ tay thì không bao giờ quên cái cú lister này. So we'll just move to so this is again, you can easily identify the lister tubercle here again, okay, most prominent. Cú lister. And now you see this is so if you can see from there, I don't know if you can see from there, this is the compartment. Which one compartment will be? Rồi ngắt thì mấy, không hỏi cái. Three, very good. Trong rồi cái cú lister là ngắt số 3. So this is 3, and if you check it from here, this 3 compartment is going to over the second compartment. Okay, can you see this one? Và các bạn này thì kim là cái gân của cô ngắt số 3 nó chạy bắn phía trước thì ngắt cái gân của ngắt số 2. Can you see from here? Now again, I'm just going from the proximal to distal. Okay. Just check it here. Okay. Yeah. Trên xuống phía dưới thì cái gân số 3 nó bắt có cái gân nhỏ số 2. So that's called the distal intersection. Okay. Đó là cái hội chứng giao nhau thứ hai. Là những phân hội chúng ta gọi là 2 hội chứng giao nhau. Ở trên là giữa cái ngắt số 1 và ngắt số 2, ngắt số 1 ngắt 2. Còn hội chứng giao nhau thứ hai ở xa là giữa cái ngắt số 2 ngắt số 3. So there are 2 intersections. One is proximal. So which intersect the proximal portion? Again, I'll show you again. Okay.
Just so don't forget. Nó ngắt cái giao nhau số 1 đúng không? So we have just gone up, and this is the which compartment was there? First. First over the second is the proximal intersection. Cái ngắn số 1 và ngắn số 2 ở trên phía gần đó là cái hội chứng giao nhau thứ nhất, hội chứng giao nhau gần. And then the third compartment going over the second compartment is the distal intersection. Okay? Và cái ngắt số 3 và qua ngắt số 2 là hội chứng giao nhau thứ hai là hội chứng giao nhau xa. Okay, there are other lot of things, but we don't want to go to this component because we want to show that the basic thing. But there are other ligaments which we can see, the dorsal, the ligament of the wrist. There are a lot of ligaments are there, but it's not like we just want to focus on the basic aspects. So at least you can learn, and then later on, if you want to do yourself, then you can learn much more than this one. Because a lot of things are there which we are not showing because of the lack of time. Còn rất nhiều cả một chút nữa, ví dụ cả cái gân, cả cái dây chằng nữa, cái cổ tay, cả hàng phải đánh giá nữa. Tuy nhiên do thời gian của hàng nó không chỉ giới thiệu những cái cơ bản thôi, sau đó khuyến cáo các bạn có thể thực hành. Can you show